Đây là cầu chính vào hang Các Cớ. Cháu chưa biết cái lý do tên của hang Các Cớ này, không biết là có ý nghĩa gì không ạ? Các Cớ là bà Hồ Xuân Hương bà đặt cháu nhé. À, Tên thế ạ. chính của hang là Thần Quang Động. 3 chữ nho đây là 3 chữ Thần Quang Động. Còn 5 chữ nhỏ bên cạnh đây là Bảo Đại Bính Tý Liên, từ thời vua Bảo Đại để lại Tý cháu nhé. Dạ vâng. Mình chắp tay lễ trình nhà ngày trên này để mình xuống cháu nhé. Dạ vâng. Xin phép. Đây anh quay hết rồi. Dạ vâng. Bà Hồ Chính bà Hồ Xuân Hương. Bà Hồ Xuân Hương. Thi sĩ Hồ Xuân Hương. Ông tổng cốc ấy. Trên là Các Cớ đấy cháu ạ. Đấy ạ, rồi ạ. Còn tên chính của hang có bài thơ khóc ông tổng cóc khá nổi tiếng đó. Rồi, tay phải đi nhé. Quay cảnh đi nhé, đừng quay cô nhé. Dạ vâng, cô yên tâm. Quay cô là phải trả tiền bản quyền đó nhá. Ok, chúng ta đang trên đường xuống hang Các Cớ. Khá là sâu. Lê đi cẩn thận nhá, bám vào lan can ấy. Cháu cứ đi để vực nhé. Xuống đây thì cực mát luôn. Ôi rất là mát. Như đúng là như điều hòa thật. Nhưng mà khá là sâu nhá, mọi người đi cẩn thận nhá. Camera của mình vào tối thì sẽ... Cháu ơi, cháu quay cháu phải để ý vực đấy nhá. Vâng, hơi kém một chút, mọi người cẩn thận nhá. Mọi người thông cảm nhá. Ôi, dốc gần như 90 độ luôn. Trong này có điện mà. Mát lắm, và cửa hàng rất là mát, mát như điều hòa luôn. Nên mọi người đi mệt thì gợi ý mọi người đi đây nhé. Mình phải đi hết sức từ từ, hết sức cẩn thận. Không nên năng động. Mát như điều hòa. Mình đã kinh nghiệm vào rất là nhiều hang rồi. Đứng ở cửa rất là mát. Hang này có bình thường, nhiều hang nó chỉ có gió thổi từ trong ra ấy. Gió lồng lộng như gió bão luôn. Hang rộng chưa? Hang rộng hơn mình nghĩ nhiều đấy. Hang rộng lắm mọi người ạ. Hang đây, cửa hang có rất nhiều nhũ đá. Thì đây cô xin thưa các cháu nhé. Dạ. Cái bậc cầu thang các cháu vừa xuống xong ấy. Vâng. Ngày xưa là có một chiếc cầu thang gỗ mà bậc cao 7-80 phân. Vâng. Người phụ nữ từ trong sáng bước vào tối rất là khó đi. Vâng. Cho nên phải nhờ sức người nam giới xoay người bồng bế xuống mới xuống được. Sau đó cảm ơn nhau và xin địa chỉ của nhau lên ân lên nghĩa cổng hang Các Cớ này. Có câu dạo rằng là ai mà chồng bỏ vợ chê vào hang Các Cớ lại về với nhau trước cổng hang. Các cháu ngẩng lên trên đỉnh đầu đây, các cháu chiêm ngưỡng là có một dòng máu oan hồn của hơn 3.000 nghĩa quân chết đói chết khát chảy từ cửa động đây cho đi sâu xuống đáy động. Mình đi sâu xuống đáy động là có cái bể hài cốt chứa hơn 3.000 người. Và đây là có cái giếng rất là sâu được gọi là giếng cạn. Dạ đâu là bể hài cốt hả cô? Cháu ơi, bể hài cốt đi cuối cùng mình. Cuối cùng mình tôi Đây là cái giếng đây nó rất là sâu, được gọi là giếng Cạn Tiên. Đi sâu xuống đáy giếng nó có 5 ông tiên quây quần họp chợ đánh cờ dưới đáy giếng, mà cái giếng này rất là sâu. Cái giếng này cứ đi mãi trong lòng đất, chưa ai khám phá được hết cái giếng sâu này. Cháu xem cái clip của anh Hoàng Lam ấy, là đi thám hiểm trong này nhưng cũng chưa thám hiểm được hết. Anh Hoàng Lam tập vào đây rồi. Luôn. Đây, cô mời các cháu tiếp tục bên này. Anh Hoàng Lam tới đây rồi đúng không ạ? Cháu về cháu cứ mở YouTube của anh Hoàng Lam thám hiểm chùa Thầy ấy. Vâng. Không ngờ là hang này đẹp thật đấy, đẹp hơn cháu nghĩ rất là nhiều luôn đấy. Nếu không đúng là không đến đây thì hơi phí. Vâng. Bởi vì nhiều nơi là người ta bảo là có hang nhưng mà đến thường nó rất là không được như mình nghĩ, nó bé quá. Hang này rất là rộng. Gần như cảm giác như là mấy cái hang ở Hạ Long rồi là Phong Nha Kẻ Bàng. Ôi nhưng các bạn trẻ khắc tên đây nhiều quá à. Monica rồi cái gì đây. Các bạn đi khắc tên đấy nhá. Làm gì để lưu danh sử sách chứ không phải là lưu danh bằng cách tự khắc tên ở đây đâu nhá. Thì cô xin thưa các cháu này, đây là có thờ ngôi tượng cậu, nổi tiếng nhất là cầu duyên, cầu con, cầu cho gia đình ấm no hạnh phúc. Ai mà chưa có người yêu vào hang Các Cớ chiều về có ngay. Ai mà đã có người yêu vào hang Các Cớ xoa trái tim cậu, cầu cho tình thêm đậm đà. Trên đỉnh đầu cậu đây là có lũ sen thần mọc ngược, nước giỏ xuống đầu cậu để tắm mát cho cậu nuôi cậu khôn lớn. Ai mà chưa có con trai xoa lên đỉnh đầu cậu là ngày mai có liền. Trai tay trái, gái tay phải, mình lấy cậu để xin lộc cậu các cháu nhé. Nhưng mà trong này thì không thắp hương, chỉ thắp đôi nến, thì cô mời các cháu đôi nến đỏ để thắp sáng cho các cụ nhé. Dạ vâng.
Đây đôi nến này chắc cũng của ai đang thắp trước đây đúng không ạ? Rồi, người ta vào người ta lễ người ta thắp trước rồi ạ. Không chuẩn bị đâu. Đây, cô mời các cháu đây. Này hang rất rộng, oxy thoải mái. Thắp cả đôi hả cô? Cháu thắp cả đôi nhưng mà đôi nến này cháu sẽ để trụm với nhau nhé. Cháu cũng để thắp với mọi người. Chúng ta đi thì quay lại video là kỷ niệm. Đi thì chỉ có thể đi được một lần thôi, cùng lắm là 1-2 lần. Nhưng mà quay lại những video là kỷ niệm thì có thể nhiều người có thể đi cùng chúng ta, người ta có thể xem lại bất kỳ khi nào, khi ta có thời gian rảnh. Đây bạn đang thắp nến cho tượng cậu. Đây tất cả đều được tâm linh hóa, còn thực tế nó là những tạo hình của thiên nhiên. Tim cậu đây. Đá vôi này là do gì mình cũng quên rồi, CO3 gì đó kết hợp với chất hóa học nước gì đó mình quên rồi, xin lỗi các bạn nhé, học hóa lâu lắm rồi cũng quên, không còn nhớ nhiều. Thưa các cháu này, trên đây là có đôi dòng sữa mẹ mà sữa mẹ đang từ từ trào ra, có đàn con cắt sữa ở đây gọi là công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, mà sữa từ trên cao trào xuống, có đàn con đang ngửa cổ lên đây để xin sữa mẹ đây các cháu ạ. Dạ vâng, ok, đẹp. Vụ đá nó lung linh rất là đẹp. Này có thể là do những tinh thể cát gì đâu. Lấp lánh. Cửa hang rất là rộng nha. Cô xin thưa các cháu, trên cao đây là có cối xay bột của nhà Thánh. Nhà Thánh đang xay bột gạo đang lấp lánh trào ra. Có con rắn thần ngoi đây để xin bột. Đây là mình xin lộc rơi, lộc vẽ. Đúng giống đầu con rắn thật đấy. Đây là cái đầu con rắn mẹ này. Vâng. Bên trong có những con rắn con đang ngóc lên để xin bột của nhà ngài này. Vâng, ok, cho thấy rồi. Công nhận trí tưởng tượng con người thật là phong phú. Thiên nhiên tạo hóa đã kỳ diệu là một, con người trí tưởng tượng con người còn không có giới hạn cơ. Cô mời các cháu dừng chân đây để tham quan chiêm ngưỡng. Đây là có thờ rùa vàng kim quy, đây là đầu rùa, đây là mai rùa. Mình cầu cho tiền vào như nước và lộc tựa như mây là cầu thần rùa nhé. Cháu lễ xong cháu xoa tay đầu rùa nhé để xin lộc cầu tiền tài đó. Wow, hang rất rộng này. Hang rất rộng lắm. Cháu dừng chân đây để mình được tham quan chiêm ngưỡng. Đây là có cái hút vàng, hút bạc của người Giao Chỉ mang về đây để chôn dấu ấn ở đây. Bên trên đây nhé. Giao Chỉ ạ, Giao Chỉ thì cái đấy mấy nghìn năm rồi. Các cháu được tham quan chiêm ngưỡng. Trên đây là có con trò đá 3-4 nghìn năm. Hút vàng hút bạc này. Cháu nhìn cái bóng của này trên vách đá này. Được chưa? Okay. Ngẩng lên trên đỉnh đầu đây các cháu chiêm ngưỡng con rồng. Đầu con rồng đây nhé. Thân hình con rồng uốn lượn trong quả núi đây. Bên trên đây là có cái mặt quỷ đây. Thỉnh thoảng có giọt nước nó giỏ đúng cái hút vàng hút bạc đây các cháu nhé. Và trước mặt các cháu đây là có thờ thần cú mèo. Mình cầu cho sáng 2 cân mắt và chắc 2 đầu gối là cầu đây. Vâng. Cú mèo. Rất có thể đây là ngày xưa là người Giao Chỉ, người tiền cổ đã từng vào trong này sinh sống rồi. Không lý do gì mà không sinh sống ở trong này. Bão gió, bão bùng không hề sợ. Không biết nước có ngập không thì không biết. Trong này không có nước ngập, kể cả bão lũ nhưng mà vào trong này cũng khô ráo sạch sẽ cho. Vâng, khô ráo sạch sẽ. Đây cô xin thưa các cháu nhé. Đây là ban thờ Phật Bà Quan Thế Âm Bồ Tát Bà ngồi ngự đây cháu ạ. Đây các cháu xin lộc đi đường, mình xin lộc Phật Bà đây để đi đường cho thượng lộ bình an nhé. Dạ vâng. Trên cao của Phật Bà đây ạ là có thờ cái lọng che nắng che mưa của bà đây. Đây là có 2 cây đèn này, cây to bên ngoài, cây nhỏ bên trong, 2 cây liền nhau đây. Ok. Rất nhiều nhũ đá luôn. Rất nhiều nhũ đá. Kể đây mà thắp đèn màu thì còn lung linh tuyệt ảo nữa. Đây ban chính thức người ta đang đề nghị là cho đèn màu, chứ đèn này nó bị lóa. Đúng rồi, đèn màu nó mới tạo nên được cái sự lung linh kỳ diệu, huyền ảo hơn rất nhiều. Vì đây cũng đâu đẹp đâu kém chỗ khác đâu. Đây chỉ là đèn màu vàng thôi đã thấy sự khác biệt này. Rồi có dần nữa. Thì đây cô xin thưa các cháu nhé, ra đến đây là ra đến cổng trời và là ngã ba đường, đường lên trời, đường xuống âm phủ và con đường duy nhất là lên trần gian. Có câu thơ rằng quý khách ước mơ đến chùa thầy, mà trần gian âm phủ chính là đây, đường xuống các cớ sâu thăm thẳm, đường lên chợ trời ngắm trăng mây. Hay là thi sĩ Hồ Xuân Hương về đây bà có bị bài thơ: trời đất sinh ra đã một chòm, nứt làm đôi mảnh hõm hòm hom, kẽ hầm rêu múc trơ tên hoẻn, luồng gió thông reo vỗ phập phòm, giọt nước hữu tình rơi lõm bõm.
con đường vô ngạn tối om om. Vâng. Khen ai đeo đá tài xuyên tạc, mà khéo hình ra lắm kẻ dòm. Đấy là bà Hồ Xuân Hương. Thơ hay quá. Về đây tham quan cái cảnh đẹp. Các bạn trẻ viết thơ cổng trời đấy. viết bút xoáy Còn đây lên là đây. tấm bia đá, các cụ khắc tên các cụ Ông này vào đây nhé. các cháu nhé. Dạ vâng. Bia đá có tên là chữ Hán này, Toàn chữ Hán cổ. là chữ Hán cổ. Tiếng Trung phồn thể à? Mình khó để đọc được. Dù biết tiếng Trung đi nữa. Ôi hang rất là sâu, có lẽ chúng ta chỉ xuống đến đây là dừng lại, quay lên. Không có nhiều thời gian. Mà hôm nay rất là may mắn, mình và người bạn đồng hành đi một lúc chùa rất là vắng vẻ, không xô bồ, không ồn ào. Đúng cái tâm thế của đi chùa cầu Phật. Mình nghĩ không cầu xin gì đâu, nhưng mà đi để khám phá, tìm hiểu. Đèn ở đây đã tắt rồi này. Cô xin thưa các cháu này, đây là ban thờ chính nhất của động, ban thờ ông tướng Đức Nữ Gia. Bên trên ban thờ của ông là có 2 chiếc tai thần, một tai bên này và một tai nữa bên này, tượng trưng cho là tai vách mạch rừng, chứng giám cho mình đi xuống hang động đây mà mắt thấy tai nghe. 2 chiếc tai thần này nghe những lời cầu nguyện của mình. Trên cao nhất đây là thờ Địa Tạng Vương Bồ Tát, ngài ngự đây để cúng cho hơn 3.000 vong linh siêu thoát. Bên dưới đây là thờ ông tướng Đức Nữ Gia nhé. Cô mời các cháu đứng hẳn bệ thờ đây để mình làm lễ nhé. Dạ vâng. Cháu ơi, cháu dâng gạo muối đi. Đây thì cháu dâng 5 gạo 5 muối. Đây, các bạn đồng hành làm lễ. Cháu nhận 5 gạo 5 muối. Bạn đồng hành hôm nay thực sự là không biết là mình dạy dù đi chùa, nên là ăn mặc hơi có chưa được đúng, cũng không có đến mức, cũng khá kín đáo, nhưng mà mong các cụ thông cảm cho con. Gạo bên nào cô? Cháu ơi, để cả gạo và muối một bên. Thế không? 5 gạo 5 muối. Đúng là thiên nhiên tạo hóa thật là kỳ diệu. Đèn màu rất là đẹp. Có lẽ đây là ban đền thờ nên là rất lắp đèn màu đỏ, màu vàng. Thì đây cô xin thưa với các cháu nhé, trong tổ di tích chúng cô có kế nhân duyên, gieo lộc cho các cháu tấm lộc chùa thầy đấy. Cô giới thiệu với cháu nhé. Đây là có 5 đồng tiền may mắn, đây là cầu tiền tài, đại cát, đại lợi cho gia đình nhà mình. Còn đây là có chữ phúc là tên chùa là Thiên Phúc Tự, đi chùa xin phúc lộc về. Đôi cầu đây là đôi cầu duyên nhé. Còn quả cầu đây là quả cầu sức khỏe, học hành, công danh. Còn đây là chữ phúc là tên chùa là Thiên Phúc Tự, đi chùa xin phúc lộc về. Thì cô giới thiệu với các cháu, cái tiền tài đây là có 50 nhé. Còn riêng chữ phúc đây là có 100 nhé. Còn toàn bộ là 50 một chiếc. Thì cô mời các cháu có đến đâu các cháu thỉnh đến đấy để mình xin lộc ông tướng đây. Cháu Các cháu. vâng, cháu hiểu, cháu xin phép là cháu là cũng không cầu xin gì đâu. Rồi. Nhá, Phải vâng, là con một cảm ơn cô. Cái lộc làm ăn thì các cháu Dạ cũng vâng, xin cái lộc cháu làm cũng ăn không thì cô cầu mời xin gì đâu. Cái tiền tài làm ăn xin thôi. Ghé xin một cái để cho Các bác bạn đồng hành xin một cái để cầu tiền tài. Về sau bạn giàu bạn chia cho mình ít nhé. Cầu cho tất cả mọi người Việt Nam đều có nhiều tiền tài. Lên bậc đây đi. Cả nước ta ai cũng giàu mạnh, không còn người nghèo, không ai đói khổ. Cô xin thưa với các cháu nhé. Đây là có quả Điều ước khó nha, đất nằm đúng đôi. không? Bên này là núi vàng, bên này là núi bạc. Bên trên núi vàng có những sợi kim ngân vàng xuyến đang từ từ chảy xuống đây. Mình xin lộc về, các cháu lấy một đồng tiền nho nhỏ xoa vào cây núi vàng, cây núi bạc. Cái đồng tiền đấy thì mình giữ lại, không tiêu cái đồng tiền đấy cho nhé. Vâng. Riêng cái đồng tiền đấy đi. Vâng, các bạn nhớ nhé, ai muốn xin. Này là những cái các vị trung niên, trung tuổi là sẽ rất thích đến đây. Đây, Xin lộc. xin thưa các cháu nhé. Trên trần gian này có quả đu đủ mọc xuôi, mà xuống hang động đây là quả đu đủ mọc ngược đấy. Xoa tay vào quả đu đủ cho đủ ăn, đủ tiêu, đủ cả tình yêu, đủ tất mọi điều. Bên trong quả đu đủ đây là có con dê thần nhé. Bên trên quả đu đủ là có bầu sữa mẹ bên trên đây cháu nhé. Bạn trai xoa đu đủ xong rồi xoa đầu dê, mà bạn gái xoa đu đủ xong xoa bầu sữa mẹ bên trên đây nhé. Dạ vâng. Cháu gái vào xoa đu đủ đi, xin đủ ăn, đủ tiêu. Rồi thôi, để nhiều bạn khác. Bạn này còn trẻ lắm, chắc còn lâu mới. Trên đây là có thờ thần cóc cháu nhé. Đầu con cóc đây. Vâng, thân hình con cóc đây. Mình cầu cho đầu óc thông minh, sáng suốt, tính toán khỏi nhầm lẫn đấy.
Hôm nay khá là lắm cóc thần. Các cháu tham quan chiêm ngưỡng đây, xuống đây là có 2 con voi thần. Đây Đây là voi, voi mẹ, khá giống. bên trong là voi con, là mình cầu cho sức khỏe như voi ấy. Và voi mẹ bên ngoài, voi khá con như bên voi. trong. Hay quá ha. Không biết mọi người có nhìn thấy Cô không? xin thưa các cháu nhé, nơi đây là nơi có cùng một đống